Hi, chào mừng các bạn đến với kênh Sâu Ngủ Vancouver. Có lẽ vì chính sách định cư thuộc dạng dễ thở so với các nước nói tiếng Anh khác, nên thời gian gần đây mọi người khá là quan tâm đến Canada. Rất nhiều bạn nhắn tin cho mình hỏi cuộc sống ở Canada như thế nào, từ thời tiết, y tế, giáo dục cho đến mức sống, ngôn ngữ, văn hóa. Mình nghĩ là mình nên làm một video để chia sẻ với các bạn cái cảm nhận của mình sau khoảng gần 2 năm sống ở đây. Câu đầu tiên mà ai cũng hỏi mình là thời tiết như thế nào, có lạnh không? Câu trả lời đương nhiên là lạnh. Thế nhưng vì Canada rất là rộng, có diện tích lớn thứ hai trên thế giới, nên là mức độ lạnh ở các khu vực khác nhau thì rất là khác nhau. Thành phố mình đang ở, Vancouver, thuộc khu vực có khí hậu ôn hòa nhất trong cả nước. Mùa hè thì không quá nóng, còn mùa đông thì không quá lạnh. Số ngày tuyết trung bình trong năm chỉ khoảng 10 ngày, chỉ vừa đủ để quay phim chụp ảnh. Kiểu hôm trước quay các bạn ơi tuyết rơi rồi, thì chỉ vài ngày sau là có thể quay các bạn ơi tuyết tan rồi. Mình vẫn nhớ mùa đông đầu tiên ở đây, cảm giác là đã rất lạnh so với Việt Nam rồi. Thế nhưng sau khi bay sang Toronto thì mình đã thay đổi hoàn toàn ý kiến về độ lạnh ở Vancouver. Lúc mình sang Toronto là đúng đợt vừa bão tuyết xong, nhiệt độ là âm 11 độ C, tầm đó trong khoảng một tuần. Và sau đó ngày cuối cùng thì mình còn đi Niagara Falls trước khi quay về Vancouver, và nhiệt độ ở Niagara Falls lúc đó là âm 20 độ. Thế nên khi hạ cánh xuống Vancouver vào lúc nửa đêm, nhiệt độ âm 2 độ, mình cảm thấy cực kỳ là ấm áp. Còn bây giờ là 3 giờ chiều thứ 6 ngày 13 tháng 3 thì nhiệt độ ở Vancouver đang là 9 độ C. Trong lúc các khu vực khác vẫn còn đang trượt băng trượt tuyết thì ở đây mùa xuân đã sang, hoa bắt đầu nở khắp nơi. Nghe đến đây chắc là mọi người sẽ thốt lên là ôi ở Vancouver sướng thế. Nhưng mà thực ra ông trời chẳng cho ai tất cả bao giờ. Ở đây lại có một vấn đề khác là mưa. Lúc mình mới đến, bạn mình hỏi là có biết ở đây có hai mùa là mùa gì không? Là mùa mưa và tháng 8. Tất nhiên nói thế thì cũng hơi quá, nhưng đúng là khoảng thời gian từ tháng 11 đến tháng 2 hàng năm thì số ngày nắng đếm trên đầu ngón tay. Mà khoảng thời gian đó không chỉ mưa gió đâu mà ngày rất ngắn và đêm rất là dài. 9 giờ sáng cả thành phố vẫn còn mờ mờ, còn 4 giờ chiều thì cả thành phố đã lên đèn rồi. Có thể nói là khoảng thời gian ảm đạm nhất năm, nên bạn nào mà định du lịch sang Vancouver thì chừa khoảng thời gian này ra nhé. Tất nhiên là nếu bạn muốn ngắm tuyết hay là ngắm Giáng sinh trắng thì vẫn có thể sang Canada, nhưng mà sang những khu vực khác chẳng hạn như Montreal. Ngày còn ở Việt Nam thì nói chung mình không quan tâm đến thời tiết lắm, bởi vì nước mình ở gần xích đạo nên là không có cảm giác thiếu thốn mặt trời. Và cái sự thay đổi ngày đêm giữa các mùa nó cũng không quá rõ rệt. Sang đây thì mình cảm giác rất rõ việc đó, rõ đến mức mà chỉ cần nhìn thấy mặt trời là đã thấy vui rồi. Tất nhiên là phần lớn mọi người từ Việt Nam sang đây thì đều thích nghi được, chỉ hơi buồn một chút vào mùa đông thôi. Nhưng mình cũng biết một vài trường hợp bị trầm cảm vào mùa đông, nhất là những bạn mà đi từ những khu vực nắng ấm và nhộn nhịp chẳng hạn như là thành phố Hồ Chí Minh sang những cái khu vực rất là hẻo lánh và lạnh như là phía Bắc của Canada. Bù lại là mùa hè ở Canada khoảng thời gian từ cuối tháng 6 đến đầu tháng 9 thì thời tiết rất là đẹp, trời lúc nào cũng xanh ngắt, rất ít mưa, kiểu giơ máy ảnh lên chụp là auto đẹp. Mà nắng thì tưng bừng từ 5 giờ sáng đến tận 9 giờ tối. Nhiều hôm mình cho bé đi ngủ mà trời vẫn còn sáng mờ mờ. Nhiệt độ thì rất là dễ chịu, dao động loanh quanh tầm từ 22 đến 27 độ vào ban ngày. Mọi người cũng hay hỏi mình là cảm giác là người nhập cư như thế nào, có bị phân biệt đối xử gì không. Thực ra Canada là đất nước nhập cư, và thành phố mình đang ở thì cũng có tỷ lệ nhập cư rất cao, đặc biệt là từ châu Á. Thế nên là cho đến bây giờ mình cũng chưa có gì là bị phân biệt đối xử cả. Cái cảm giác về tỷ lệ nhập cư rất là rõ khi mà mình cho con ra công viên. Mình có thể nghe thấy rất nhiều thứ tiếng, dù là chỉ một nhóm nhỏ thôi. Tiếng Nga, tiếng Nhật, tiếng Trung, tiếng Ấn, tiếng Hàn. Đối với các bé đã đến tuổi đi học, các trường ở đây đều có chương trình dạy tiếng Anh miễn phí dành cho những bạn mà tiếng Anh không phải là ngôn ngữ mẹ đẻ. Và chương trình đó được dạy trong giờ, thế nên là bố mẹ cũng không cần đưa đón con thêm một buổi nữa. Còn đối với con mình thì khi bạn ấy sang đây là lứa tuổi mầm non, và ở trường mầm non của con mình thì các cô giáo cũng rất là quen với việc là có những bạn đến từ những quốc gia mà không nói tiếng Anh. Trường có cả một hệ thống để hướng dẫn cho các cô giáo, và các cô còn học cả những cái từ tiếng Việt cơ bản nhất để có thể giao tiếp với bạn ấy, chẳng hạn như là ăn, chơi, cất đồ. Tất nhiên là không phải trường mầm non nào cũng giống nhau, và không phải là hoàn toàn không có chút phân biệt chủng tộc nào trên khắp Canada. Trong group của người Việt ở đây thì thỉnh thoảng mình cũng có thấy bài kể chuyện về con đi học bị các bạn ở trong trường trêu chọc hoặc thậm chí là bắt nạt vì không phải là người bản xứ. Tuy nhiên là vì luật pháp của Canada rất là nghiêm ngặt với những cái chuyện này, và cái tỷ lệ nó cũng khá là ít, thế nên là cũng có cách giải quyết. Mặc dù nhìn chung là không bị phân biệt đối xử,
Nhưng mà về mặt văn hóa thì cũng có nhiều cái khác biệt mà mình cũng phải quen dần dần. Có những cái việc rất là nhỏ, chẳng hạn như là ở đây xin lỗi hay là khen ngợi rất là nhiều. Khi mà hai người đi ngược chiều nhau chẳng hạn, có khi chỉ suýt va vào nhau thôi thì cả hai đều nói sorry. Người ta xin lỗi nhiều đến mức mà phải có hẳn một cái luật nói là không phải xin lỗi nghĩa là nhận tội. Hoặc là có những cái thứ về mặt ngôn ngữ cũng khá là nhỏ nhưng mà cũng khá mới mẻ với mình. Chẳng hạn như là ngày xưa mình học thì nice, great là cái gì đấy kiểu rất là hay ho. Nhưng mà ở đây thì nhiều khi đơn giản cũng chỉ là ok, tôi đang nghe bạn. Ví dụ như là bạn đi đăng ký thẻ ngân hàng, họ hỏi bạn là bạn có cầm theo passport hay là kiểu chứng minh thư như ở nhà mình hay không. Bạn chìa ra cho họ, họ nói perfect. Bạn thấy đấy, trong trường hợp này perfect chỉ có nghĩa là ok, thế thôi. Hoặc là khi đi phỏng vấn xin việc thì người phỏng vấn luôn luôn khen cái người được phỏng vấn là great, awesome dù cho câu trả lời như thế nào đi chăng nữa. Và cái người đi phỏng vấn đấy có thể vẫn bị trượt. Rồi chuyện ăn uống, ở đây rất là hạn chế việc chia sẻ đồ ăn, chủ yếu là do có những người bị cơ địa dị ứng rất là mạnh. Chẳng hạn như là có những người khi ăn lạc thì họ bị dị ứng đến mức ngừng thở. Khi mình mời khách đến nhà ăn thì mình phải hỏi trước xem họ có dị ứng gì hay không. Chẳng hạn như là tôm hay là cua. Ngoài văn hóa của những người đến từ châu Âu là cái sắc dân mà chủ yếu ở đây, thì mình còn cần biết cả phong tục tập quán của nhiều nơi khác nữa. Bởi vì ở đây rất là đa sắc tộc. Cái đấy thì dần dần mình đều có thể quen thuộc được thôi, không có vấn đề gì lớn cả. Bây giờ chuyển sang chủ đề y tế nhé. Chủ đề này thì có rất là nhiều ý kiến trái chiều. Thật sự là mình không quá nhiều trải nghiệm. Cảm nhận chung là ở đây cơ sở vật chất tốt, thái độ y bác sĩ thì lịch sự, chi phí thì được bảo hiểm chi trả khá nhiều. Tuy nhiên là cái thời gian chờ trong một số trường hợp thì cực kỳ lâu. Khi mà mình có vấn đề cần phải đi khám thì mình có thể lựa chọn hoặc là đi vào những cái phòng khám mà có ở khắp nơi, gọi là walk-in clinic, hoặc là mình đi vào phòng cấp cứu của bệnh viện. Thông thường thì vào phòng khám rất là nhanh, và nếu mình không cần chọn chính xác một bác sĩ nào đó khám cho mình thì mình cứ đến thôi, không cần đăng ký trước. Tuy nhiên là ở đây họ chỉ có thể khám được những cái bệnh đơn giản, và bệnh phức tạp thì họ sẽ chuyển mình đến bác sĩ chuyên khoa hoặc là chuyển mình đi chụp chiếu và siêu âm. Và cái giai đoạn này chính là giai đoạn phải chờ rất là lâu. Chẳng hạn như là mình khi đến mình cần siêu âm mình đã phải chờ 6 tuần. Còn bạn mình thì hóc xương cá đi khám, họ chỉ định là cần chờ lịch X-quang, và vài ngày sau khi họ báo là có lịch chụp X-quang thì cái xương đấy nó đã tự rơi rồi. Ở nhà mình hay trêu nhau là Hà Nội không vội được đâu, mà mình thấy câu đấy áp dụng ở đây mới gọi là chuẩn không cần chỉnh. Tuy nhiên là bù lại cái việc mà phải chờ lịch hẹn rất là lâu, thì sau khi có lịch hẹn rồi, đúng ngày đúng giờ bạn đến thì bạn sẽ được vào rất là nhanh, không phải ngồi chờ ở bệnh viện lâu. Được cái là cơ sở vật chất và thái độ thì rất là tốt. Ví dụ như đây là khu sảnh chờ của bệnh viện Nhi ở gần nhà mình, nhìn rất là giống khách sạn đúng không? Cũng ở trong bệnh viện đó thì có khu đồ chơi để cho các bé chơi trong lúc ngồi chờ. Những cái đồ chơi nhỏ thì họ phân làm 2 thùng. Một thùng là đồ chơi sạch, sau khi các bé lấy đồ chơi từ thùng sạch xong, chơi xong thì sẽ bỏ vào một cái thùng đồ chơi bẩn. Bệnh viện lại thực hiện vệ sinh lại cho ngày hôm sau. Tất nhiên là trong những trường hợp đặc biệt khẩn cấp như kiểu là chảy máu hay là tai nạn thì khi vào khu vực cấp cứu thì cũng được thực hiện rất là nhanh, chứ không phải là trong tất cả mọi trường hợp mọi người đều ngồi chờ. Tuy nhiên là việc thiếu bác sĩ và thời gian chờ lâu thì đã nói rất nhiều năm ở rất nhiều diễn đàn rồi. Mặc dù việc chữa bệnh thì còn nhiều vấn đề, nhưng mình thấy môi trường sống nhiều cây xanh, không khí sạch sẽ và có hệ thống hỗ trợ tốt cũng giúp cho mình cảm thấy mạnh khỏe hơn. Vì diện tích ở đây rất là rộng mà dân số lại ít, thế nên là cây cối và công viên rất là nhiều. Để dễ hình dung thì bang British Columbia mình đang ở có diện tích gấp 3 Việt Nam, nhưng mà dân số thì chưa đến 5 triệu người, tức là chỉ bằng khoảng 1/20 dân số của Việt Nam thôi. Gần như là từ bất kỳ một điểm nào trong thành phố đi bộ khoảng tầm 15-20 phút đều có thể đến được một cái công viên nhỏ nhỏ, có bãi cỏ, cây xanh và có chỗ chơi cho trẻ con cũng như chỗ ngồi cho người già. Còn công viên lớn nhất ở Vancouver, Stanley Park thì có diện tích khoảng tầm 4 km², tức là gần bằng quận Hoàn Kiếm. Ngoài ra thì chỉ cần lái xe khoảng tầm 1 đến 2 tiếng là mình có thể đi đến những khu rừng cây cao và dày đến mức vào trong đó mất luôn sóng điện thoại. Tất nhiên là đối với những người thích giao lưu, vui chơi thì cuộc sống ở đây sẽ hơi buồn một chút. Chẳng hạn như Vancouver là khu vực có mật độ dân cư tương đối đông và nhộn nhịp nếu so với lại Canada. Thế nhưng cũng chỉ tập trung ở khu trung tâm thôi. Nhà mình ở cách khu trung tâm khoảng 20 phút đi tàu điện, nhưng 8 giờ tối là tất cả các hàng quán đã đóng cửa. Cuộc sống thì nói chung là chậm rãi và yên bình, khá là giống với những gì mà mình đã đọc trong truyện trước đây. Mùa xuân và mùa hè thì cây cối xanh tươi khắp nơi, hoa dại nở đầy ở trên bãi cỏ.
Chim chóc thì hót ríu rít từ tận 4 giờ sáng, có muốn ngủ cũng không ngủ được. Và sóc thì nhảy nhót tung tăng. Thậm chí như ở khu nhà mình thỉnh thoảng bọn gấu mèo còn lượn lờ qua ngõ. Nhiều cây, nhiều sông hồ, thế nên là không khí rất là sạch sẽ, dễ chịu. Đặc biệt là Vancouver lại có nhiều dạng địa hình, thế nên là khung cảnh rất là đẹp. Nếu các bạn đi dọc theo Stanley Park, các bạn có thể nhìn thấy xa xa là những cái đỉnh núi phủ tuyết lấp lánh dưới nắng. Và ở ngay trước mặt mình là biển một bên và rừng cây một bên. Không biết có phải vì thế không mà ngành công nghiệp phim ảnh ở đây rất là phát triển. Cùng với Toronto thì Vancouver được gọi là North Hollywood. Thậm chí mùa hè năm ngoái một bộ phim của Disney cũng được quay ở ngay khu vực mình đang ở. Nhưng cũng cách downtown tầm khoảng 20 phút đi xe như là Stanley Park là một khu của người vô gia cư. Khu này ở trên đường East Hastings, chỗ mà loanh quanh cái khu giao với Carroll Street và Main Street. Một số người mình quen thì khuyên mình là nếu có việc cần phải đi qua đấy thì cứ ngồi xe buýt đi qua cái khu đấy thôi, chứ không được xuống xe buýt ở những cái bến xe buýt trong cái khu đấy. Nếu bạn nào đã từng đi qua khu này sẽ nhìn thấy ngay đường phố thì không được dọn dẹp và có rất nhiều người kiểu đứng ngồi vạ vật ở trên đường ấy. Theo mình hiểu là thành phố đã xây dựng những cái khu nhà để cho những người như vậy ở, và cũng có những cái chính sách cung cấp thức ăn rồi là quần áo cho họ. Mình hỏi một số nhân viên xã hội thì họ có giải thích là nhiều người có bệnh về tâm thần ấy, họ rất là sợ cái không gian hẹp nên là họ vẫn muốn sống ở ngoài đường. Tất nhiên nói vậy thôi chứ còn đấy là một khu rất nhỏ và gần như chẳng bao giờ mình có nhu cầu hay có lý do gì để mình đi vào trong khu đấy cả. Thế nên là cũng không có gì phải lo lắng. Một chuyện mọi người cũng rất là quan tâm đấy là về giáo dục. Ở đây trẻ con thì được đi học trường công miễn phí từ 5 tuổi cho đến 18 tuổi. Chế độ này áp dụng cho cả những bé mà có bố mẹ là du học sinh hoặc là có visa làm việc, chứ không nhất thiết phải là định cư hoặc là quốc tịch. Chất lượng giáo dục của Canada thì rất là nổi tiếng rồi. Nhưng mà hôm nay thì mình không muốn nói đến các bảng xếp hạng mà mình muốn nói đến cái góc nhìn từ một người có con đi học. Mình thấy Canada có hệ thống quy định khá là chặt chẽ, rất là yên tâm khi cho con đi học. Ví dụ như là việc bạo hành cả về thể chất và tinh thần gần như không có. Hoặc là vào cái trường mầm non thì mình sẽ thấy những cái biển nut free ở rất nhiều nơi, có nghĩa là không được mang hạt vào tránh các bé bị hóc. Thêm một điểm nữa mà mình thấy thích đó là về tư tưởng giáo dục. Họ tập trung vào kỹ năng sống và cách ứng xử, đặc biệt là ở các lớp bé. Trong năm thì có rất là nhiều ngày được tổ chức, chẳng hạn như là lễ tạ ơn hay là ngày áo hồng chống bắt nạt. Những ngày đó được tổ chức rất là vui vẻ, các bé có các buổi tiệc này và được chia sẻ ý nghĩa tại sao lại có những cái ngày đấy, và các bé được tự suy nghĩ là mình cảm thấy biết ơn vì những điều gì. Bài tập về nhà thì cũng không có nhiều. Đối với các bé 5 tuổi đã bắt đầu học bảng chữ cái, học số, học cả cộng, thế nhưng mà hoàn toàn không có bài tập gì về nhà cả. Lên lớp 1 thì có thể có một số bài tập nhưng mà thường rất là ngắn thôi, chẳng hạn như kiểu bài đọc khoảng 15 phút. Và tất nhiên là cái việc này thì phụ thuộc rất nhiều vào cô giáo. Rồi càng lớn lên thì các bé sẽ có thêm một chút bài tập, và đến khi chuyển cấp thì các bé và bố mẹ có thể chọn xem mình muốn đi theo hướng nào. Trường chuyên lớp chọn cũng có, mà muốn học trường bình thường cũng có. Có một điểm khác biệt so với ở nhà mình là ở đây các bé học từ 9 giờ sáng cho đến 3 giờ chiều. Thế nên là khoảng thời gian ngoài đó thì các bé có thể tham gia rất nhiều hoạt động ngoại khóa. Nhưng nó cũng là một cái thách thức nếu mà cả hai bố mẹ đều đi làm. Cái cách chia lớp ở đây thì hơi khác một chút so với nhà mình. Mầm non, tiểu học, trung học và đại học. Mầm non thì chỉ tính từ bé cho đến lúc 4 tuổi thôi. 5 tuổi là các bé vào một lớp gọi là kindergarten. Lớp này đặt trong trường tiểu học, và sau khi xong kindergarten các bé sẽ học từ lớp 1 cho đến lớp 7 cũng trong trường tiểu học đó. Còn từ lớp 8 cho đến lớp 12 thì sẽ thuộc trường trung học. Chắc là sau này mình phải làm một video riêng để nói chi tiết hơn về hệ thống giáo dục ở đây. Tựu chung lại thì giáo dục là khía cạnh mà mình cảm thấy hài lòng nhất ở đây. Thực ra 2 năm thì chưa đủ dài để mình có thể hiểu được tường tận cuộc sống ở đây. Có thể là vài năm nữa nhận xét của mình sẽ khác đi. Tuy nhiên là mình cũng hy vọng là có thể cung cấp được những thông tin hữu ích cho các bạn mà vẫn còn đang lăn tăn lựa chọn là đi hay ở. Nếu đi thì đi nước nào, và trong Canada thì chọn thành phố nào. Như các bạn đã thấy trong video là còn rất nhiều chủ đề mà mình sẽ làm trong thời gian sắp tới. Thế nên nếu các bạn có bất cứ câu hỏi gì liên quan đến chủ đề đấy, các bạn có thể để lại bình luận hoặc là nhắn tin riêng cho mình. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại.